Sinh viên có 150.000 thì sẽ ăn được những món gì? Đây là các món mà sáng hôm nay mình đã ăn. Đầu tiên đó chính là một hộp nuôi chiên. Cái trứng chiên á, nó phủ đều nuôi luôn, nhìn rất là hấp dẫn. Món nước mà hôm nay mình uống đó chính là một ly cà phê muối. Cái lớp kem ở phía trên nó béo ngậy luôn. Ngoài ra thì mình còn có ăn thêm một cái bánh donut nữa. Ở phía trên nó được phủ một lớp sô cô la rất là thơm. Hôm nay thì chỉ được tiêu 150.000 thôi, cho nên là mình đã đi ăn một món ngon bổ rẻ, đó chính là cơm tấm. Món cơm tấm thì là chân ái của mình rồi, đúng chuẩn ngon bổ rẻ. Buổi trưa quá là nắng nóng cho nên là mình đã vào Mitsui để mua thêm một ly trà chanh lạnh để mang về uống nè. Hương vị của nó chua chua ngọt ngọt, uống rất là dịu mà còn ngon nữa. Đến buổi tối hôm nay thì mình lại tiếp tục ăn một món ngon bổ rẻ, đó chính là hủ tiếu. Nước dùng nó trong veo, nó ngọt thanh, topping thì cũng khá là nhiều. Mình thấy món này rất là xứng đáng để mình ăn đi ăn lại nhiều lần.